cả nhà yêu đã quay trở lại YouTube channel của Chuông Chất Trôi. Và mình đã quay trở lại sau hình như là tầm nửa năm mình không quay vlog. Mình xin lỗi các bạn rất nhiều. Các bạn nhắn tin cho mình rất nhiều nhưng mà vì mình lười và các bạn không cần phải lo mình đâu. Mắt mình tím này tại mình đi làm xong rồi mình bị đập trán vào cái cửa bếp. Thế xong bây giờ nó tím chứ không phải là mình đi đấm nhau. Không, mình cũng có đi đấm nhau. Đợt trước mình ở Việt Nam mình có chơi UFC. Thế xong rồi kiểu mình chơi xong mình thấy vật nhau hay quá nên mình đi đăng ký học thật. Thế là lúc mà học lại đam mê quá. Thế nên là tiện thể thì mình có một người bạn thân thiết ở Melbourne qua. Nên mình sẽ dẫn bạn của Melbourne của mình đi chơi. Ok nha mọi người. Và live update là mình bây giờ mình không còn ở share nữa. Câu chuyện ở nhà share là câu chuyện nói chung là bây giờ mình đã kiếm được một con studio rồi. Mình cho mọi người đi tí house tour nhá. House tour nhá. Nhà hơi bừa thông cảm. Đây là ui dồi chết mẹ rồi, bừa quá đéo rồi. Sửa lại nào. Đấy, góc phòng nó cũng chỉ có như này thôi. Nếm lại một tí cái hồi mà mình mới chuyển vào. Thì nói chung là mình chật vật lắm các bạn ạ. Đời công nhân bắt công đêm đêm con toàn khóc trong lòng. Vì làm xin không xin họ cũng vẫn chửi con trên miền. Nói chung đợt ở nhà share thì bị chủ cũ bắt nạt. Các bạn mà ở Úc thì các bạn sẽ hiểu cái cảm giác mà không có một cái gì là nó khó bằng luôn. Thế là mãi về sau thì mình nghĩ là mình không hợp ở với ai cả, mình cũng không muốn ở với bạn ấy. Thế là mình sẽ cố gắng kiếm một căn studio. Nhưng đời đâu có như là mơ các bạn. Lúc mà mình sang ấy, mình không có nhà xong mình phải ở ké nhà bạn mình. Nhưng mà ngại ở chỗ là đợt đấy mình bị cúm A. Tại vì cái đợt mình quay lại Úc là đợt đấy đang bùng phát dịch cúm A. Thế là bạn mình cách ly mình luôn, cho mình nằm ở trong phòng. Xong rồi bạn mình với người yêu bạn mình thì nằm ngoài phòng khách, xong nằm dưới đất. Nói chung là mình thấy rất là có lỗi và xin chân thành cảm ơn em Cara. Đợt đó nhá, mình sốt 40 độ. Xong rồi nhà thì không có. Xong rồi cứ phải lên mạng tìm nhà, kiểu đợt đấy đau hết cả đầu. Hello. May mắn ấy thì là cái agent của nhà cũ của mình, cái ông chủ thì hãm nhưng mà cái ông agent thì ông ấy tốt. Ông ấy biết cái vụ của mình là ông chủ nhà cũ không trả lại tiền cọc cho mình, nghĩa là ông chủ nhà cũ vẫn đang cầm 1.000 đô của mình. Thế là ông ấy cũng thương. Thế là lúc đấy mình nhắn tin mình hỏi là thế bây giờ có căn studio nào không. Thì ông ấy bảo là đang có một căn, ngày mai mà đến xem đi. Thế là hôm sau mình đến xem xong mình ngồi mình kể khổ 20 phút. Ông ấy thương mình quá, xong rồi ông chú còn lái xe chở mình ra station đấy các bạn. Thì nói chung là căn này không có nội thất nên là lúc mình mới chuyển vào cũng rất là khổ. Kiểu cả một tuần đấy mình phải đi mua nội thất xong rồi lắp dần vào. Xong rồi còn kiểu sợ là nội thất không đến kịp thì mình cũng chả có chỗ mà ở, mà mình không thể ở nhà bạn mình mãi được. Mọi người ơi, kiểu nhà Úc nhá, không nội thất nhá, xong rồi điện nước internet mình đều phải tự kiểu tìm nhà mạng này các thứ, xong rồi phải đi mua một cái cục mạng, kiểu mình phải làm lại hết tất cả mọi thứ từ đầu ấy. Mọi người tưởng tượng đợt đấy mình chật vật theo cái kiểu là ấy, tất cả những thứ đen đủi nhất nó đều được xảy đến với mình trong một tháng đấy. Này thì sốt này thì nhà không có, xong rồi nội thất thì không biết có đặt được không. Xong rồi lúc đấy mình kiểu xách tay 50 cái bánh cốm để mình tặng các bạn đồng nghiệp của mình. Xong rồi mình để 3 ngày, lúc mình mở vali ra thì nó hỏng. Bởi vì mình định là cái ngày đầu tiên mình quay Úc mình sẽ đi làm luôn. Nhưng mà xong cuối cùng mình không đi làm được tại vì lúc đấy mình bị sốt cao quá. Thế là mốc hết 50 bánh cốm. Vì quá đen đủi nên là mình đã quyết tâm trước khi chuyển vào nhà mới mình sẽ đi chùa. Nhưng các bạn biết gì không? Lợi ích của quen manager. Manager? You give credit, you only gotta give credit to managers. What? Who is the most manager? You. And then number 2, who? Not me, bitch. Asshole, don't ask me. No, I mean she only told me it's like smelly or something. It's Oh, say it again. Chim hoài bấm ấy. No. Don't use it. Don't use it. And don't even try to get the meaning of that. Don't worry, I don't use it. No, you can say hi to everyone. Xin chào chim Xin chào cả nhà. Xin chào chim Oh hell no, don't. Hey, this is digital footprint. No, say xin chào chim thôi. Xin chào chim hoài. What? No. Mình không có tí kinh nghiệm đi chùa nào cả. Thế là lúc đấy mình lên mạng mình tra xem là chùa nào linh nghiệm nhất ở Úc này. Đấy nha, đi chùa nha, nhắn hỏi ChatGPT cắm mấy nén hương. Nếu mà cắm hết nén này rồi còn một nén nữa thì làm sao làm thế nào. Ôi giời ơi, cá nhân mình là một đứa cực kỳ dễ khóc. Nhìn mình trông lực điền mạnh mẽ thôi chứ mình kiểu hơi tí động tí mình khóc với các bạn. Nhưng mà ấy, tất cả đã thay đổi sau khi mình sang Úc. Bạn nào mà xem vlog mình lâu lâu ấy thì cái vid đầu tiên mình ở Úc ấy, hôm đấy mình khóc cả tuần mình khóc luôn. Thế mà cái đợt chuyển nhà mình khổ như thế mà mình không khóc một tí nào. Kiểu buổi đêm mình cứ nằm vắt chán lên mình suy nghĩ về cuộc đời thôi, nhưng mà mình không thể nào mình khóc nổi. Kể cả lúc mình ốm sốt 40 độ
mình không có thuốc, mình vẫn không thể nào khóc nổi mọi người. Tại vì mình nghĩ là bây giờ mình khóc mình không giải quyết được cái gì, đằng nào vẫn phải tìm nhà. Bây giờ khóc không đi tìm được nhà, nên là bao giờ tao chuyển vào nhà mới và tao yên trí ổn định thì tao sẽ bắt đầu khóc. Nhưng mà đến lúc mình chuyển vào nhà mới mình cũng không khóc. Thế tính ra cái lần cuối mình khóc là chắc cách đây 3-4 tháng. Nên bây giờ á, tao mạnh mẽ rồi, tao không sợ bố con thằng nào luôn. Mà nhá, lại cộng thêm là bây giờ mình còn đi học võ các bạn ạ. Nói chung là nhiều người nghĩ mình bị thần kinh, tại vì mình cái đợt 2 tuần đầu tiên mình đi học võ kiểu 5 buổi một tuần ấy. Các bạn xem vlog này của mình các bạn sẽ thấy mình không đi tập gym nữa. Xin chào, morning. We are at Security. Going to Manly. We're going to Manly. I don't gay, man. You are gay. We are lesbian couple and he's gay. I'm not. You are. Bởi cái đợt đấy mình đi tập 5 buổi một tuần võ, 3 buổi một tuần gym. Xong đến đêm mình không thể nào ngủ được. Kể cả đến bây giờ mình nằm ngủ quay nghiêng xong rồi bên mình cũng không ngủ được, mình chỉ nằm ngửa được thôi. Bởi vì mình cứ đang ngủ mình sẽ bị giật mình. Có thể là do mình giãn cơ chưa đủ kỹ hoặc là do mình bị tập căng thẳng quá. Nhưng mà nó ăn vào cái đam mê rồi các bạn đã không bỏ được. Bây giờ mình sẽ cố một tuần mình đi khoảng 3-4 buổi. Và sau đấy mình sẽ giãn cơ thật kỹ. Đợt trước các bạn xem clip mình, các bạn sẽ thấy mình kiểu một tuần mình tập gym 5 buổi. Bây giờ mình tập gym chắc được 1-2 buổi. Tại vì mình thấy kiểu mình thích đi tập võ và mình đam mê thì mình muốn cải thiện kiểu kỹ thuật của mình hơn là cải thiện vóc dáng. Tại vì mình thấy mình cũng đẹp bỏ mẹ ra. Trước thì mình có chơi pickleball ấy, bây giờ mình vẫn có 2 cái vợt. Nếu bạn nào có nhu cầu muốn mua thì liên hệ mình nhé. Nói thật ý là mình thấy mình không hợp cái môn đấy. Mình chơi mãi mình vẫn chả thấy thích, mình chả thấy vui gì cả ấy. Kiểu mọi người tưởng tượng ấy, có những cái môn thì sẽ hợp với người này và có những cái môn thì mình không thấy hợp, mình không thích. Như kiểu là pickleball và chạy. Thứ tao ghét nhất chính là chạy. Mình cực kỳ ghét môn chạy. Thế ngày xưa mình còn ở trong đội chạy của trường, mình chạy kiểu được 3 buổi xong rồi chân mình ngắn nhất. Còn toàn mấy bạn da trắng cao 1m75 nên là thôi mình bỏ. Huh? Can. But before, right? Huh? From here, how to go Bondi? We have to check the route on the way back. And then take a bus, right? I'm not sure, maybe check on the Google Maps. Okay, see how. Come, take a picture. No, I'm be walking. Được rồi. Đây là... Nói chung mình cũng chả hiểu mọi người ạ. Kiểu mỗi lúc lại một khác, mỗi năm một khác. Năm ngoái mình là người khác, năm nay mình là người khác. Không liên quan lắm, hơi off topic nhưng mà không nên tin đàn ông nha các bạn. Bởi vì đấy, đến bản thân mình còn thay đổi. Mỗi năm mình là một người khác chứ nói gì là chúng nó nên là đừng tin các bạn ơi. Năm ngoái trông mình vui vẻ thế thôi chứ còn các bạn xem clip mình chỉ là xem những cái tuần mà mình thấy vui. Có những cái tuần mà mình buồn, mình chán rồi mình chỉ nằm ở nhà kiểu 2 ngày mình chỉ nằm trên giường mà mình không làm cái gì ấy thì các bạn đâu có biết được. Đợt đấy mình cứ kiểu khóc lóc xong rồi các thứ, bởi vì mình nghĩ sao mình đi sang nước ngoài mình ở mà mình chả thấy vui, xong mình chả trải nghiệm được cái gì cả. Xong mình cứ cố kiểu feel vào cái lịch của mình tuần đấy là mình sẽ phải có hẹn với người này người kia, xong mình sẽ phải đi gặp người này người kia để mình có một cái gì đấy để mình làm ấy. Mexican? Yeah. Vamos. Vamos, what is vamos? Vamos is like welcome to. Vamos. So vamos, Manly. Vamos. Or like, yeah. Vamos, Manly. I know how to say thank you in English. Gracias, yeah. Then what about Italian? It's the same. It's grazie. Instead of gracias, you remove the IAS and replace it with grazie. It's the same. It's not the same. Xong nếu mà hôm đấy không diễn ra như dự kiến, kiểu người ta bùng hẹn mình hay là như nào đấy, xong mình lại không biết làm gì, ngày hôm đấy mình lại cảm thấy trống trải, xong rồi mình sẽ kiểu tìm một cái gì đấy như kiểu đi tập gym chẳng hạn, nhưng mà mình vẫn cảm thấy rất là chán. Xong mình chỉ mong mãi để mình được về Việt Nam. Nói thật là khi mà mình đang ghi âm cái clip này thì tuần sau mình cũng về Việt Nam để chơi rồi, tại vì mẹ mình đòi mình về nha các bạn. Nhưng mà năm nay mình lại là một người khác, kiểu mình về Việt Nam hay không thì mình vẫn như vậy. Mình bắt đầu kiểu cảm thấy quen hơn với cuộc sống ở đây, tuy thỉnh thoảng vẫn nhớ nhà xong rồi đòi về bằng có thể kiểu cả tháng hoặc là vài tuần không gặp ai mình vẫn ok, bởi vì mình có cuộc sống của mình rồi, mình sẽ đi học và đi làm. Bạn ơi, đang đi chơi rồi. Mình nhớ ra là hôm nay có lớp đi học. Nói chung tuần đi làm cũng 4 buổi, xong rồi đi học thì 3 buổi, xong đi võ thì 4 buổi. Kiểu dành thời gian tập trung vào bản thân mình hơn và cũng chả quan tâm đến việc phải gặp gỡ hay là như nào với mọi người. Ai muốn gặp mình thì gặp, còn không muốn đi thôi. Xong rồi tự dưng có môn võ nó kiểu là bộ môn chữa lành ấy mọi người. Khoe với cả nhà một tí là mình tập được 3 tháng thì mình cũng được lên một đẳng rồi.
Nói chung là lên đài thì chắc phải mất khoảng 2 năm, nhưng mà mình được lên một đẳng. Và cái hôm mà mình được lên đẳng ấy thì là thầy giáo mình trao cho mình ý. Hôm đấy mình như kiểu hoa hậu với mọi người ạ. Hôm đấy kiểu mọi người vỗ tay xong rồi chúc mừng, xong rồi thầy mình là đai đen 8 đẳng, người Brazil chuẩn luôn. Buổi sáng hiện tại là rồi, xong rồi mình trông tím 8 giờ sáng. Và mình cũng quen với kiểu môi trường ở bên này hơn một tí rồi. Ngày xưa ấy, đi làm mọi người cứ bảo là sao mày quiet, mày chả nói chuyện với ai. Sau một buổi đi uống rượu với chỗ làm phát mình thành người khác rồi. Bây giờ mọi người bảo mình câm, mình còn không câm. Được cái là đi làm ai cũng quý nên là đi làm khá vui. Thì update là mình vẫn đang đi làm ở chỗ nhà hàng. Và bây giờ mình có thêm một job nữa là mình làm ở Food Locker. Nên là các bạn mà ra Food Locker là thấy mình đang bán giày. Thằng này đánh rắm. For Vietnamese, we eat phở. We follow treatment, not McDonald's. Nói chung là sinh ra là cái văn hóa nó khác nhau. Mình là văn hóa châu Á, còn chúng nó là văn hóa phương Tây. Nó đã rất là khác nhau rồi. Nên là ví dụ kiểu mọi người có biết một cái meme ở trên TikTok là small talk. Cái văn hóa small talk là kiểu nói chuyện với người lạ nhưng mà nói chuyện như kiểu là thân quen với nhau mấy năm rồi. Thì khi mà ở Úc là nó chuyên có cái kiểu đấy. Cái hồi mình mới sang ấy, mình đi đâu xong rồi chúng nó cũng kiểu hi, how are you? Xong mình kiểu quen biết chó gì mà how are you. Đấy là cái suy nghĩ của mình ngày xưa. Xong ngày xưa mình ở Việt Nam ấy, tự dưng có một đứa nào mà nó nhìn mình lâu lâu ấy, mình quay lại mình lườm ấy, mình sẽ kiểu rất lườm ấy. Hoặc là như kiểu đấy, mấy kiểu mà nhìn đều xong rồi đánh nhau ở Việt Nam ấy mọi người. Thì những cái đấy đã thay đổi vào năm nay. Bởi vì mình bắt đầu đi làm dịch vụ, mình làm hospitality, mình làm nhà hàng. Nên là lúc nào mình nhìn khách mình cũng phải cười với khách. Mà không chỉ với khách và tất cả những người xung quanh mình nữa. Kiểu kể cả bạn bè chỗ làm ấy, mình đã bắt đầu quen với cuộc sống ở đây hơn. Cưỡi ngựa hay là cưỡi anh? Rất đơn giản thôi. Như kiểu là mình đi trên đường xong mình nhìn đến người lạ nhìn mình với người ta cười với nhau một cái, quá ok. Kể cả đang đi bộ giữa đường tự dưng có chú nào đi qua nhìn mình xong bảo là chúc mày một ngày tốt lành, mình sẽ cười lại, mình cũng mày cũng thế nhé. Kiểu đấy mình bắt đầu quen kiểu đấy. Thì đấy, small talk có thể với một số người nghe rất thảo mai, nhưng mà mình thấy cái đấy khá là hay, khá là thú vị. Theo kiểu là mình ban đầu mình gặp một bạn xong rồi mình cũng chả biết nói chuyện gì, xong kiểu hỏi mấy câu kiểu tối nay mày đi đâu, tuần này mày làm gì, hôm qua mày đi đâu, xong rồi kiểu mở ra một đống thứ. Xong rồi hóa ra mình với nó cũng có chung sở thích, thế xong rồi nói chuyện nhiều hơn, xong từ đấy gặp nhau kiểu vui vẻ, xong rồi kiểu hô ha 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 kiểu đấy mọi người. Nên có lẽ mình bắt đầu dần thích cái văn hóa này. Và bây giờ cứ hi, how are you, I'm good, thank you, how are you, yeah, I'm good, thanks, kiểu đấy mọi người. Tối nay mình hẹn mọi người lên nhà hàng mình làm để ăn. Mình có staff discount mọi người, nên là mình đang get ready. Mình làm tóc rồi, mình cuốn tóc các kiểu son tít thò lò rồi, các bạn thấy không? Bằng máy cuốn tóc Dyson. Một điều khác biệt nữa là năm ngoái các bạn xem clip mình, các bạn sẽ thấy ôi rồi ôi sao mình tham gia nhiều hoạt động của trường thế. Nhưng mà nói thật đấy, sau một cái đợt mà mình tham gia xong mình nhận ra là bây giờ mình quá già. Mình học master rồi, mình không học bachelor nữa, nên là mình không phù hợp với những cái hoạt động sinh viên nữa. Thành ra bây giờ tất cả bạn bè mình toàn từ chỗ làm mà ra ấy. Đợt trước mình nói xấu Zara vậy thôi chứ cũng phải là biết ơn, bởi vì nhờ Zara xong mình mới chơi thêm với hai người bạn rất thân của mình. Thì hai bạn đều là người Úc ở bên này, nhưng mà là kiểu châu Á ấy. Xong rồi bạn mình còn kiểu nửa Việt nửa Trung Quốc, thế là nó hiểu một tí tiếng Việt ấy. Có khi nó xem vlog nó hiểu mình đang nói gì. Nói chung thân nhau cũng lạ lắm. Kiểu quen ở Zara xong rồi đi ăn một bữa với nhau, xong hôm đấy ngồi nói chuyện 4 tiếng. Xong tự dưng chúng nó rủ mình đi Melbourne, đi Ultra, thế xong mình cũng đi. Thế là từ đấy thân với nhau luôn. Xong rồi tháng 7 này bạn mình còn đến thăm mình ở Việt Nam. Tracy and Lisa, if you're watching my videos, I love you guys. Đấy mọi người, kể cả xem clip, đây là cái chỗ nhà hàng mình làm. Kiểu lúc mà mình đến nhá, mọi người chạy ra ôm mình, xong ai gặp mình cũng đều chạy ra ôm mình. Kiểu mọi người rất là quý mình ý. Xong mọi người kiểu cho kiểu một đống đồ ăn, xong lại còn cho cả tráng miệng, xong cho cả tráng miệng 3 món trong khi mình không gọi. Xong lúc mình ra quầy bar, anh bartender còn bảo là sao mày không ra đây, tao cho mày đồ uống free. She loves cooking, and so that's my
no. But you cook more. I cook less. I cook less. Yeah, I'm new. I fucking new. Good question. Because like the PG and the real roommate, you know, all of them were cooking good food. Yeah. But I kind of make you feel like kind of worthless because like you don't really need to cook that much. I'm not saying that exactly, you're yeah. worthless. I'm not saying. I'm just saying that they cook so much food that you feel like yeah. Cái anh ở trong clip ấy thì là nói chung là một trong những quản lý của mình. Đợt trước mình bảo là mình đòi nghỉ bởi vì mình đi làm mệt quá. Xong rồi ông ấy cho mình một bài học cuộc sống. Bảo là mày cry baby, mày suốt ngày khóc lóc rồi, mày đã bao giờ thử cố hết sức mày để làm chưa? Xong rồi đợt đấy mình dỗi cực. Hôm đấy mình đang đi làm, xong tự dưng ông ấy nói mình thế. Xong rồi mình kiểu suýt khóc. Nhưng mà nhờ vào những cái đấy ấy, mình nhận ra như thế là mình trưởng thành hơn. Và bây giờ khi mà mình làm cái gì mình cũng sẽ cố gắng kiểu mình làm hết sức mình. Thế là bây giờ mình biết về 3 đĩa rồi. Xong rồi mọi người ở chỗ làm ai cũng quý mình. Xong ai cũng bảo mình kiểu tiến bộ lên rất nhiều. Bởi vì từ một cái đứa công chúa xong chả biết làm gì, nấu ăn không biết, rửa bát, thôi thì biết rửa bát. Nhưng bây giờ được cái nhanh nhẹn hơn hẳn. Cái gì cũng biết làm một tí và cái gì cũng biết một tí. Nói chung là upgrade bản thân lên từng ngày. Kể cả với phần giao tiếp mình cũng thấy mình cải thiện lên. Bởi vì mình nói chuyện với mọi người rất là nhiều. Nên là dù mình có nói tiếng Việt hay mình nói tiếng Anh thì mọi người vẫn thích mình. Nói chung là mình hoàn hảo. Nói chung tuần này thì mình không up một cái clip nào mình đi làm lên cả. Bởi vì cả tuần này hầu như mình đi chơi. Bởi vì kiểu đứa em mình sang, đứa em mình tháng 6 nó về Việt Nam hẳn. Cho nên là cũng gọi là tặng những cái special treatment là nghỉ làm để đi chơi với em này. Xong rồi dẫn em lên nhà hàng mình ăn. Chứ còn bình thường mình ngại dẫn kiểu bạn bè mình lên nhà hàng mình cực. Mình không biết vì sao. Đấy, đợt vừa rồi thì mình đi Melbourne với 2 đứa bạn mình và cũng qua để gặp em. Tại vì em là ở Melbourne luôn. Thế là em cũng là một TikTok, cái gì gọi là cái gì fan TikTok lâu năm của mình. Tuy mình bỏ TikTok lâu rồi nhưng mà được cái vẫn nhận ra. Buổi đầu tiên mình với em ấy gặp nhau, em bé mới bảo là ui em vừa xem clip chị trong xe mà em gặp chị ở ngoài đời, đây có phải là mơ không chị? Xong trong đầu mình nghĩ lúc đấy là bố cái con Thảo Mai. Nhưng mà sau rồi hóa ra là em ấy thật lòng và em ấy quý mình thật. Vừa rồi mình đi Melbourne em bé nấu cơm cho mình ăn các kiểu con đã điều. Tiếc là đợt mình đi Melbourne mình lại chả suộc một cái gì cả. Tại mình quá lười, mình xin lỗi các bạn. Kiểu các bạn nhắn tin cho mình nhiều lắm ấy. Mình nghĩ mình nhận chắc phải 30 cái tin nhắn bảo là chị ơi chị đăng clip mới đi. Xong cuối cùng mình để các bạn đợi hơi lâu, nửa năm rồi mình mới up clip. Tại kiểu mình cảm thấy mình tập trung vào quá nhiều thứ khác ngoài việc làm clip. Và nói thật đây là một cái lý do để mình biện minh cho việc mình lười. Cho các bạn đã đừng tin mình. Các bạn đừng có lo, mình xin hứa thêm một lần nữa là đợt này mình về Việt Nam mình sẽ quay một clip những đồ ăn ngon ở Việt Nam. Một tuần du học sinh Úc ăn ở Việt Nam những món gì. Bởi vì ấy, mình nhận thấy khi mà mình ở bên này á, khi mình giới thiệu mình là người Việt Nam ấy, mọi người đều có hú lên. Xong mọi người bảo là ui tao chuẩn bị đi Việt Nam, ui tao vừa đi Việt Nam về. Xong nghĩa là tất cả mọi người đều rất thích Việt Nam và rất là kiểu biết là Việt Nam có đồ ăn ngon, cảnh đẹp. Nổi nhất ở đây là cái Hà Giang Loop. Mình người Việt mình còn chưa đi cái Hà Giang Loop bao giờ. Nhưng mà thầy không nói điêu luôn, mình cảm thấy kiểu Việt Nam là số 1 ý. Cho nên là đợt này mình về mình sẽ quay clip. Các bạn tin ở mình, hãy tin ở tôi. Update cho các bạn thì nhà mình nó không có bếp nhưng mà nó lại có cái bàn DJ. Nói chung là mình cũng cố gắng mình đi làm khoảng 2 tháng. Vừa trả tiền mua nội thất, vừa tích tiền mua cái bàn DJ. Thì cuối cùng mình cũng có được cái bàn DJ. Nên là bây giờ sở thích của mình đơn giản lắm. Thì cứ đi học đi làm xong đến tối là ngồi nghỉ cái bàn DJ thôi. Nhưng nói chung là đợt mình ở Việt Nam thì mình nói trêu với cả anh Duy Tuấn là nhìn em giống hợp DJ không anh? Thế là anh DJ Duy Tuấn bảo là nhìn em á, cực hợp, rất hợp bởi vì trông em trầu. Thế là từ đấy mình quyết tâm mình học. Suavemente, bésame, que quiero sentir tus labios.
luôn. Nào bài nào đây á? Bài đầu tiên đấy. Record vào trong nào cơ? Đây, vào trong đây này. Để nghe cái đoạn đấy cho nó im ấy, hiểu không? Đang thử vào. Tí chưa, đâu có phải nói hình lời đâu, em kiểu quay lên nhìn chị cái đoạn này khớp ấy. Đấy, nói chung là update vậy thôi. Là con người là ai cũng rồi đến lúc thay đổi. Thì mình cũng thay đổi, nhưng thay đổi theo một cách tích cực hơn. Kiểu mình mà bây giờ mình ngồi xem lại clip của ngày xưa của mình chắc mình cũng cười ẻ. Nên nói chung là cảm ơn các bạn vì đã xem clip của mình, đã theo dõi hành trình của mình. Và chúc mọi người luôn sống vui sống khỏe. Và hãy đón chờ những clip tiếp theo nhé. Yêu mọi người vì đã xem đến cuối clip. Và bởi vì cái video này mình mic nhạc như nên là mình xin phép được tắt tiếng. Mình chỉ để hình và mọi người nghe giọng mình là đủ vui rồi đúng không mọi người? Bye mọi người, yêu mọi người.